Trong bối cảnh cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ diễn ra khốc liệt, Liên Xô đã trở thành người bạn đồng hành không thể thiếu của Việt Nam. Với khối lượng viện trợ khổng lồ, từ những cỗ xe tăng gầm vang, chiến đấu cơ tung hoành trên bầu trời đến những chuyến tàu chở hàng vượt đại dương, Liên Xô không chỉ cung cấp vũ khí mà còn tiếp thêm sức mạnh tinh thần, giúp Việt Nam đứng vững trước một kẻ thù hùng mạnh. Sự hỗ trợ này quan trọng là kết hợp với tinh thần tự lực tự cường của nhân dân Việt Nam đã có phần làm nên chiến thắng lịch sử mùa xuân năm 1975, thống nhất đất nước. Vậy, Liên Xô đã viện trợ cho Việt Nam những gì? Trong kháng chiến chống Mỹ và giai đoạn sau này cho đến khi sụp đổ, Liên Xô đã chuyển giao cho Việt Nam một khối lượng thiết bị quân sự đồ sộ thể hiện năng lực công nghiệp và cam kết sâu sắc đối với cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc Việt Nam. Tổng cộng, Liên Xô đã cung cấp 2.000 xe tăng. Những cỗ xe này với hỏa lực mạnh mẽ và khả năng cơ động vượt trội đã đóng vai trò then chốt trong các chiến dịch lớn, đặc biệt là chiến dịch Hồ Chí Minh năm 1975. Hình ảnh tiêu biểu khi xe tăng húc đổ cổng Dinh Độc Lập đánh dấu sự sụp đổ của chính quyền Sài Gòn. Bên cạnh đó, 1.700 xe bọc thép đã được tăng cường để đảm bảo khả năng cơ động và bảo vệ lực lượng bộ binh Việt Nam trên các mặt trận. Về hỏa lực mặt đất, Liên Xô gửi đến 7.000 đại bác và súng cối. Những khẩu súng này với tầm bắn xa và độ chính xác cao đã tạo ra sức mạnh hủy diệt, phá tan các căn cứ quân sự và vị trí phòng ngự của Mỹ cũng như quân đội Sài Gòn. Để đối phó với các đợt không kích dữ dội của không quân Mỹ, Liên Xô cung cấp 5.000 pháo cao xạ cùng 158 tổ hợp tên lửa phòng không, nổi bật là hệ thống SAM-2. SAM-2 đã trở thành nỗi ám ảnh của phi công Mỹ, được các tạp chí quân sự phương Tây mô tả như những quả đạn tử thần phóng từ mặt đất. Liên Xô cũng trang bị cho không quân Việt Nam 700 chiến đấu cơ. Dưới sự điều khiển của các phi công Việt Nam, những chiếc MiG-21 đã tạo ra những chiến công vang dội, bắn hạ hàng loạt máy bay Mỹ từ F-4 Phantom đến pháo đài bay B-52. Ngoài ra, 120 máy bay trực thăng được sử dụng để vận chuyển quân, tiếp tế, sơ tán thương binh và thực hiện các nhiệm vụ cứu hộ. Trên mặt biển, Liên Xô cung cấp hơn 100 tàu chiến, tàu tuần tra, tàu quét mìn, giúp Hải quân Việt Nam bảo vệ vùng biển và chống lại các cuộc tấn công từ phía Mỹ. Không chỉ dừng lại ở việc cung cấp vũ khí, Liên Xô còn hỗ trợ xây dựng và vận hành 117 cơ sở quân sự trên khắp miền Bắc. Những cơ sở này bao gồm các căn cứ không quân như Nội Bài và Gia Lâm, các trận địa phòng không, kho hậu cần và hệ thống radar. Được thiết kế với sự tư vấn của các chuyên gia Liên Xô, những cơ sở này tạo thành một mạng lưới phòng thủ liên hoàn, cho phép chúng ta duy trì khả năng tác chiến ngay cả trong điều kiện bị không kích liên tục. Các trạm radar với khả năng phát hiện máy bay địch đã giúp lực lượng phòng không Việt Nam phối hợp hiệu quả giữa tên lửa, pháo cao xạ và máy bay tiêm kích, tạo ra một lưới lửa dày đặc trên bầu trời miền Bắc. Trong suốt cuộc kháng chiến chống Mỹ, Liên Xô đã đảm bảo hơn 3/4 tổng khối lượng viện trợ mà Việt Nam nhận được từ các nguồn nước ngoài. Một con số thể hiện vai trò áp đảo của họ trong việc hỗ trợ Việt Nam. Đặc biệt trong giai đoạn từ 1965 đến 1973, khi không quân Mỹ mở rộng các chiến dịch ném bom miền Bắc, viện trợ của Liên Xô đã trở thành dòng máu nuôi dưỡng cả tiền tuyến và hậu phương. Không chỉ cung cấp vũ khí để đối phó với những cuộc tấn công từ trên không, Liên Xô còn hỗ trợ các nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực, nhiên liệu, thuốc men, sắt thép, phân bón cho đến máy móc công nghiệp, giúp duy trì hoạt động của nền kinh tế và xã hội Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Giá trị viện trợ của Liên Xô ước tính tương đương 2 triệu đô la Mỹ mỗi ngày trong suốt những năm chiến tranh. Vào thời điểm đó, giá trị của đồng đô la Mỹ cao hơn nhiều so với hiện nay, khiến con số này càng trở nên đặc biệt ấn tượng. Những khoản viện trợ này không chỉ bao gồm vật tư quân sự mà còn hỗ trợ dân sự, giúp miền Bắc duy trì sản xuất và đời sống trong điều kiện chiến tranh khốc liệt. Trong những năm không quân Mỹ dội bom xuống miền Bắc, các nhà máy sản xuất vũ khí, nhà máy điện và hệ thống giao thông vẫn hoạt động nhờ máy móc và nguyên liệu từ Liên Xô. Các bệnh viện tiếp tục cứu chữa thương binh nhờ thuốc men và thiết bị y tế, trong khi nông dân duy trì sản xuất lương thực với sự hỗ trợ của phân bón. Các trường học, dù bị bom đạn tàn phá, vẫn mở cửa nhờ sách vở và vật dụng học tập, một phần do Liên Xô cung cấp. Chính sự hỗ trợ toàn diện này đã giúp Việt Nam không chỉ đứng vững mà còn phát triển trong những năm tháng chiến tranh, tạo nền tảng cho hậu phương miền Bắc chi viện cho tiền tuyến miền Nam. Nhưng hành trình để những chuyến hàng từ Liên Xô đến Việt Nam không hề đơn giản. Trong những năm đầu của cuộc chiến, viện trợ từ Liên Xô chủ yếu được vận chuyển bằng đường sắt và phải đi qua lãnh thổ Trung Quốc. Các đoàn tàu dài chở đầy vũ khí, đạn dược và vật tư xuất phát từ các nhà máy ở Liên Xô, băng qua những khu vực như Siberia, qua vùng Mãn Châu của Trung Quốc và Việt Nam qua cửa khẩu Đồng Đăng. Mỗi đoàn tàu là một kỳ công hậu cần
đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng đường sắt, quân đội và an ninh của Liên Xô cũng như Việt Nam. Tuy nhiên, vào cuối những năm 50, đầu những năm 60, quan hệ giữa Liên Xô và Trung Quốc dần trở nên căng thẳng do mâu thuẫn ý thức hệ và cạnh tranh ảnh hưởng trong phong trào quốc tế. Điều này dẫn đến những trở ngại nghiêm trọng trong việc vận chuyển hàng hóa. Các toa tàu của Liên Xô từng bị phía Trung Quốc kiểm tra, thậm chí bị gỡ niêm phong để xem xét các thiết bị quân sự bí mật. Trong một số trường hợp, các chuyên gia Trung Quốc đã cố gắng sao chép công nghệ Liên Xô, gây ra những lo ngại về an ninh. Một số lô hàng bị chậm trễ hoặc bị chuyển hướng, làm gián đoạn nguồn cung cấp cho Việt Nam. Trước tình hình này, Liên Xô quyết định chuyển sang vận chuyển viện trợ bằng đường biển, đưa hàng trực tiếp từ các cảng của mình đến Việt Nam. Quyết định này không chỉ giải quyết vấn đề phụ thuộc vào Trung Quốc, mà còn thể hiện sự cam kết mạnh mẽ của Liên Xô đối với cuộc đấu tranh của Việt Nam. Họ huy động hàng trăm con tàu từ những cảng lớn như Vladivostok ở Viễn Đông, Odessa ở Biển Đen. Có hai tuyến chính được sử dụng. Tuyến ngắn từ cảng Vladivostok dài khoảng 3.000 hải lý, mất khoảng 10 ngày để đến các cảng của Việt Nam. Tuyến dài hơn từ các cảng Biển Đen, phức tạp hơn do kênh đào Suez bị đóng cửa từ năm 1967 bởi xung đột ở Trung Đông. Các tàu từ Biển Đen phải đi vòng qua mũi Hảo Vọng ở châu Phi, kéo dài hành trình lên tới 14.000 hải lý. Một chuyến đi như vậy mất 45 ngày đêm, đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa thủy thủ, kỹ thuật viên và lực lượng hậu cần. Quy mô của hoạt động vận chuyển này thực sự đáng kinh ngạc. Trong năm 1970, nếu xếp toàn bộ hàng hóa viện trợ bằng đường biển từ Liên Xô thành một đoàn tàu ấy sẽ dài tới 800 km, tức là tương đương với khoảng cách từ Hà Nội cho đến tận Đà Nẵng. Trung bình mỗi ngày, 40 con tàu Liên Xô cập các cảng của Việt Nam, mang theo hàng triệu tấn vũ khí, đạn dược, lương thực và vật tư. Mỗi con tàu là một biểu tượng của sự kiên cường vượt qua những vùng biển đầy rẫy nguy hiểm để tiếp sức cho cuộc chiến đấu của Việt Nam. Việc vận chuyển bằng đường biển không hề dễ dàng. Các con tàu Liên Xô phải đi qua những vùng biển mà Mỹ tuyên bố là khu vực chiến sự, nơi không quân và hải quân Mỹ thường xuyên tuần tra và tấn công. Đặc biệt trong những năm Mỹ tăng cường ném bom miền Bắc và phong tỏa các cảng biển bằng mìn, mỗi chuyến tàu đến Việt Nam là một hành trình đầy rủi ro. Các thủy thủ Liên Xô, dù chỉ là những người dân sự, phải đối mặt với nguy cơ bị không kích, bị đánh chìm hoặc bị bắt giữ bởi lực lượng Mỹ. Tại cảng Hải Phòng, nơi tiếp nhận phần lớn viện trợ, những con tàu thường xuyên phải neo đậu dưới những đợt không kích dữ dội. Máy bay Mỹ không ngần ngại tấn công các tàu chở hàng, coi chúng là mục tiêu chiến lược nhằm cắt đứt nguồn cung cấp cho miền Bắc. Trong một số trường hợp, các con tàu phải sử dụng hệ thống phòng không trên tàu, gồm có pháo cao xạ và súng máy để tự vệ trước những cuộc tấn công từ trên không. Dẫu vậy, các thủy thủ Liên Xô vẫn kiên trì bốc rỡ hàng hóa, làm việc ngày đêm để đảm bảo viện trợ được chuyển đến tay quân đội và nhân dân Việt Nam. Sự hy sinh của các thủy thủ Liên Xô là một phần không thể quên trong câu chuyện viện trợ. Đã có những chuyên gia Liên Xô ngã xuống ở các vị trí chiến đấu cho Việt Nam, chủ yếu trong vai trò cố vấn và huấn luyện lực lượng phòng không. Và các thủy thủ dân sự cũng đã bị những tổn thất khác. Những con người này, có những người dù không mặc quân phục, đã trở thành những chiến sĩ thầm lặng, góp phần viết nên trang sử hào hùng của tình hữu nghị Liên Xô Việt Nam. Ngoài viện trợ vật chất, Liên Xô cũng cử hàng nghìn chuyên gia quân sự và dân sự đến Việt Nam, hỗ trợ huấn luyện, chuyển giao công nghệ và vận hành các hệ thống vũ khí phức tạp. Các chuyên gia này chủ yếu là kỹ sư, phi công, sĩ quan phòng không, đã làm việc trực tiếp với quân đội Việt Nam để đảm bảo rằng những thiết bị như MiG-21, SAM-2 và radar phòng không được sử dụng hiệu quả. Họ không chỉ dạy cách vận hành mà còn hướng dẫn cách bảo trì, sửa chữa, giúp Việt Nam dần tự chủ trong việc sử dụng các hệ thống vũ khí tiên tiến. Ngoài lĩnh vực quân sự, chuyên gia Liên Xô còn hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng và công nghiệp ở miền Bắc. Họ tham gia thiết kế xây dựng các nhà máy điện, nhà máy cơ khí, hệ thống thủy lợi, giúp Việt Nam duy trì sản xuất trong điều kiện chiến tranh. Những chuyên gia y tế Liên Xô cũng đóng góp đào tạo bác sĩ Việt Nam và cung cấp những thiết bị y tế hiện đại thời bấy giờ, giúp cứu chữa hàng ngàn thương binh và dân thường. Sự hỗ trợ của Liên Xô không chỉ giúp Việt Nam đứng vững trong những năm tháng khốc liệt, mà còn tạo nền tảng cho chiến thắng cuối cùng, từ chiến dịch Tây Nguyên đến chiến dịch Hồ Chí Minh. Hơn thế, viện trợ kinh tế của Liên Xô giúp miền Bắc duy trì hậu phương vững chắc, đảm bảo nguồn lực cho cuộc chiến đấu ở miền Nam. Nhà máy, trường học, bệnh viện dù bị bom đạn tàn phá vẫn hoạt động tốt. Sự hỗ trợ này không chỉ mang ý nghĩa vật chất mà còn tiếp thêm niềm tin cho nhân dân Việt Nam, một dân tộc kiên cường, rằng chúng ta không cô độc trong cuộc chiến chống lại đế quốc Mỹ. Đây là một chương sử hào hùng được viết bởi những con tàu vượt đại dương, những cỗ xe tăng gầm vang, những chiến đấu cơ tung hoành và những con người hy sinh thầm lặng.
khi khúc ca khải hoàn vang lên ngày 30 tháng 4 năm 1975. Đó không chỉ là chiến thắng của Việt Nam mà còn là minh chứng cho sức mạnh của tình đoàn kết quốc tế.